Rồi. Thầy rồi hả? Rồi, ok. Bây giờ vào bài chị dạy cho em một động từ mới, đó là động từ sợ cái gì đó. Động từ bayasa, đọc cho chị nào. Bayasa. Payasa. Ví dụ nói tôi sợ cái gì thì chúng tôi sẽ học nó có cái động từ này là bayasa. Bây giờ chúng ta xem nó chia như thế nào nhá. Ừ. Đọc với chị nào. Bayasa đó. Bây giờ từ từ. Payasa. Bây giờ xem nó chia nó như thế nào. Rồi, đọc cho chị nào. Yabayus. Alo. Yabayus. Từ bayisa. Từ Paisa. On bayisa. On Paisa. Ana bayisa. Ana Paisa. Mư bayimsa. Mư Paimsa. Vư bayichek. Mư Paiacha. Ani bayasa. Nhi Payasa. Rồi chúng ta xem ví dụ nhé. Ví dụ nói tôi sợ rằng ngày mai sẽ mưa, chúng ta sẽ có là mưa sẽ là bude dosh đã. Nói tôi sợ ngày mai mưa, ngày mai zatra ya bayus, sto zatra bude dosh. Đấy chị nào. Yabayus to Yatra Pudis Doja. Rồi sợ cái gì? Sợ cái gì chúng ta bayisa chivo nói cho chị. Anna bayisa sabak, sợ con chó. Cách 2 đó em. Ana Paisa Sabat. Nhưng mà anh ấy không sợ con mèo, nó như bayisa kosher. No Nia Paisa Gosia. Gosia. Nói tôi không sợ cái gì cả, như chivo là không sợ cái gì cả ha. Nikato là không ai. Còn bây giờ cách 2 sẽ là nikavo hoặc là cái gì nishito, nichivo là không sợ cái gì cả. Cách 2 mư nichivo như bayimsa. Mư Nichivo Nia Paimsa. Bây giờ chị hỏi em xem em nói em sợ cái gì nhá. Chivo từ bayitsa, em sợ cái gì? Hay là kavo từ bayitsa, chivo từ bayitsa, sợ gì? Yabayus. Yabayus. Đúng rồi. Yabayus. Ví dụ sợ bóng tối chúng ta có bẫy sai chim mình hột tử thì chị viết cho em từ chim mình tà nhé. Cách 2 chúng ta chia vô này, từ sợ bóng tối là chiêm mình nô tà quá, cái cách 2 nó sẽ là chiêm mình nô tử. Chim nô tử. Yabayus chim nô tử. Chim nô tử. Yabayus chim nô tử. Tôi sợ là ngày mai trời sẽ lạnh thì nói như nào? Yabayus soto Yatra Pudis. Khô lập nào. Đúng rồi. Rồi tiếp nào. Không cần phải sợ học nước ngoài ha. Nhân na đã ba giả sợ không phải sợ. Menyenada Palu. Mình nhiên em không đừng có sợ nhân na đã. Nyenada. Nyenada Bayas. Bayasa. Bayasa da. Nyenada Bayasa. Học cái gì? Học tiếng nước ngoài là Iruchas Irucha. Inastra. Da. Ichura Istrani. Istranis si Izin. Inastra Yazuki. Inastran si Izin. Nyenada Bayasa. Nyenada Bayasa. Iuchai. Đánh sau động từ Bayasa. Iuchai. Từ khuyến khuyết rồi, chúng ta giữ nguyên nó mẫu. Nyenada Bayasa. Iuchai. Istrani si Istrania. Istrania. Em thấy có từ Stran không? Stran là đất nước, Ina là bên ngoài cái đất nước đấy ha. Inastrania. Inastrania. Yazuki. Từ planet nó là hành tinh, Ina planet tức là có nghĩa là ngoài hành tinh. Còn bây giờ chúng ta học cái Ina là thuộc bên ngoài, Inastrania. Đuôi n u i này là tính từ này, stran gốc của từ strana đấy em. Strana bên này Yazuki. Không cần phải sợ học tiếng ngoài, nói tôi rất là sợ. Tôi sợ là tôi không làm được thì nói như nào?
Я боюсь. Я боюсь, что Я не делать. могу. Tôi không thể làm được. Я не могу сделать. Я не могу делать, да. Я боюсь, что я не могу, что не могу делать. Tôi sợ là tôi không thể giúp được bạn ha. Я боюсь, tôi не смогу помочь вам. Помочь вам. Да. Я боюсь, что я не могу помочь вам. Помочь вам. Một vàm đà. Помочь Rồi, вам. biết cách dùng cái động từ này chưa? Sau động từ này là chivo đó. Baisa chivo, sợ cái gì? Cách 2. Tiếp theo, chúng ta sẽ học cái từ này, động từ bắt đầu cái gì đó. Em muốn hỏi cô bao giờ tiết học bắt đầu? Bao giờ tiết học bắt đầu? Khi nào chúng ta bắt đầu? Chúng ta có động từ начинать rồi. Начинать và начинаться. Đây em nhớ nhìn mặt. Начинать có nghĩa là bắt đầu. Nhưng начинаться là dạng bị động của nó. Đây em động từ xa là chỉ động từ phản thân ha. Đó ở đây nó là dạng bị động. Начинаться nói cho chị nào. Начинаться. Ví dụ nhá, chị bảo dạng chủ động, chị nói chúng tôi bắt đầu мы начнем, hay là мы сейчас начинаю. Vậy là chủ động, khi đó chúng ta dùng начинать. Còn nếu mà chị bảo tiết học bắt đầu, vậy nó phải được bắt đầu, chúng ta sẽ dùng bisa ở đây để biểu thị cái dạng bị động đó. Hôm trước mình học thì bị động rồi. Đây thì chị nói là урок начинается, tiết học bắt đầu ha. Урок начинается в 15 часов đó, là lúc 15 giờ tiếp nào. Ngày hôm qua chị làm chị lười ấy quá nên chị quay cho nó nhanh. Mới là hôm qua. Rồi chúng ta sẽ xem cách chia của nó nhé. Rồi chúng ta sẽ xem cách chia của động từ này. Em chia thì em biết chia rồi, nhóm 1 thôi đã. Ya начинаю, ты начинаешь. Rồi cái này khỏi cần nha. Em nói lại cho chị xem, nói chị xem cho nó chưa đúng thì chị phải sửa lại phát âm cho em. Я начинаю. Ты начинаешь. Он начинает. Мы начинаем. Вы начинаете. Они начинают. Rồi bây giờ dạng bị động nói начинается. Я начинаешь. Không có ya đâu, nói chỉ đơn giản là thường ở ngôi thứ 3 để bị động thôi, sẽ là начинается hay là начинается. Bây giờ chúng ta sẽ vào xem ví dụ rồi chúng ta biết chia đấy nhá. Ví dụ nhá, chị hỏi bao giờ tiết học bắt đầu thì bao giờ sẽ là gì? Когда урок, начинается. Là когда, khi nào chúng ta bắt đầu? Когда мы начнем. Когда мы начинаем. Giờ chúng ta sẽ xem ví dụ này. Tôi thường bắt đầu học nữa ha. Tôi bắt đầu học я начинаю урок, nói vào cái thời điểm đấy. Chị Văn Thành я начинаю урок. Я начинаю урок. Урок начинается. Урок начинается. Rồi bạn bắt đầu làm việc. Ты начинаешь работу. Ты начинаешь работу. Работа начинается. Работа начинается. Он начинает разговор. Từ говорит em dẫn động từ nó nói chuyện. Разговор. Разговор. Да. Он начинает. Он начинает. Он начинает разговор. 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 Разговор начинается. Разговор начинается. Đọc lại từ này. Разговор. Разговор начинается. Разговор. Bây giờ tiếp nào, mình sẽ nói là công việc sẽ bắt đầu ha, sẽ bắt đầu vào lúc 8 giờ sẽ đi. Работа будет начинаться в 8 часов, chẳng hạn, vào lúc 8 giờ ha, bắt đầu.
hay là tiết học thường xuyên bắt đầu vào lúc 8 giờ урок часто начинается в 8 часов đó. Tiết Anna начинает, cô ấy bắt đầu học tiếng Anh. Она начинает учиться. Она начинает изучать английский язык. Em cần phải phát âm đúng cái từ này, изучать. Изучать. Изучать đấy là động từ, còn danh từ sự học của nó là изучение, và ở đây sẽ là bị động изучение начинается. Изучение начинается. Đúng rồi, chúng tôi sẽ làm мы начинаем представление, biểu diễn представление, мы начинаем представление. Представление, да. Представление начинается. Em thấy không? Thì cái bị động nó chỉ là luôn thứ ba số ít đó. Начинается. Rồi, bạn bắt đầu thảo luận đấy em. Переговоры, đàm phán. Переговоры. Вы начинаете переговоры. Переговоры, да. Переговоры. Rồi, bị động số nhiều sẽ là переговоры начинаются. Переговоры начинаются. Họ bắt đầu đọc tiếng Nga. Они начинают читать по-русски. Они начинают читать по-русски. Đúng rồi. Читать, danh từ của nó là gì? Чтение. Nói cho chị nào чтение. Чтение по-русски. Чтение по-русски начинается. Чтение по-русски начинается. Да, хорошо, дальше. Rồi, bây giờ đặt câu cho chị. Nói cho chị nào. Để chị lấy ví dụ. Tiết bài giảng лекция, nói cho chị лекция. Khi nào bắt đầu bài giảng? Когда лекция начинается. Начинается. Không thể tự bắt đầu em. Когда лекция. Когда начинается. Лекция. Đi học cần phải biết mấy từ này, sang đấy nghe rất là nhiều. Лекция hoặc là tiết học занятия cũng được. Занятия. Да, лекция, занятия, урок. Khi nào bắt đầu thực hành практика? Когда начинается практика? Em có nhìn thấy tin nhắn chị gửi không? Xem vào trong tin nhắn những từ chị viết đấy. Практика, да. Practica. Khi nào thực hành? Hoặc là seminar cũng vậy. Seminar là thực hành seminar. Когда начинается семинар? Như cái bài thảo luận thực hành seminar ha. Practica là seminar. Đó. Khi nào bắt đầu kỳ thi? Когда? Когда начинается экзамен. Examen. Ở bên anh người ta hay dùng từ này nữa. Секция. Rồi, đó sẽ. Vậy là em biết cách hỏi khi nào bắt đầu cái gì chưa? Chúng ta có khi nào bắt đầu cuộc họp, когда начинается собрание, hoặc là chúng ta bắt đầu мы начнем. Chúng tôi em hỏi cho chị nào, когда собрание viết như thế này, Собрание, да. Когда начинается собрание. Да, когда начинается собрание. Đó, khi nào bắt đầu cuộc họp. Rồi, đọc cho chị một số từ mới trong bài này. Разговор. Đúng rồi. Представление. Переговоры. Đấy. Rồi, trong từ chị cho học nào. Лекция. Занятия. Занятия. Урок.
Cái này biết rồi. Prachka. Prachinka. Seminar. Seminar. Sieksia. Сессия. Собрание. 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 Rồi, bây giờ tiếp tục phân biệt cho chị hai từ Sibia và Sam. Chủ định làm cái gì? Chị dạy em từ Sibia rồi đó. Dạ. Vậy cái này nó là đại từ em. Cái đấy nó gọi là đại từ. Rồi chúng ta sẽ xem cách chia của nó nhé. Cái từ Sibia ở cách này, cách 2 là Radicini Sibia. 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 Cách 2 là Sibia, cách 3 là Sibia. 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 Cách 4 cũng tương tự như cách 2 này, Sibia. Cách 5 sẽ là Saboi hoặc là Saboyu. Saboyu. Cách 6 là Sibia. Sibia. Ví dụ nhé, hãy kể về em nè. Raskazhia Asibia, kể về bản thân á, Asibia. Asibia. Raskazhia Asibia. Rồi giờ chúng ta xem một số ví dụ khác nhé. Còn từ Sam thì nếu chúng ta sẽ học Sam nó nói về tự mình làm cái gì đó. Ví dụ Giá Sama сделаю. Я сама сделала, tôi tự làm tất cả. Я сама сделала домашнее задание, tự làm bài tập về nhà chẳng hạn. Không có ai giúp hết. Giờ chúng ta sẽ xem. Hôm trước chúng ta học từ Sibia rồi, mua cái gì cho bản thân hay mua làm cái gì cho bản thân ấy. Tôi mua cho bản thân cái đôi giày, cái đôi ủng mới Pachinki là đôi ủng đó em. Pachinki. Я купил себе новые Pachinki. Я новые. Купил себе. Я новые купил себе ботинки. Làm gì có новые được, em phải nói tôi mua gì trước. Я купил себе ботинки. Новые ботинки mới, đôi giày mới, độ mới. Я купил себе новые ботинки. Đúng rồi. Bây giờ cách 6 sẽ là hãy nghĩ về bản thân đi. Подумай себе, động từ думать hoàn thành nhất, hãy nghĩ ngay lúc này đó, hành động ngắn một lần. Ý là nói ngay lúc này này. Подумай о себе. Подумай о себе. Cô ấy chỉ nghĩ cho bản thân cô ấy thôi, đúng không? Thì nghĩ về bản thân thôi. Она думает только о себе. Cách 6. Она думает только о себе. Vậy là cách 3, cách 6 chúng ta dùng là себе. Còn tiếp theo. Tiệt, làm cái này thật là bất tiện, lười một xíu. Rồi, cách 5 chúng ta khi nào dùng saboi phải không? Đó, ví dụ như là bản thân chúng ta có từ tự hào, Garaditsa saboi, tự hào về bản thân. Cách 5 vậy tự hào về cái gì, cái đuôi sa đó. Cách 5 em, on Garaditsa saboi. On Garaditsa. Không có ga phải, Garaditsa. Garaditsa. On Garaditsa saboi. Garaditsa. Trước khi nào em thấy cái đuôi sa này, tự hào về cái gì, kiêm chiêm. Cách 5 saboi. Rồi tiếp theo chúng ta lại sang cách 3, tôi xây dựng thân ngôi nhà ha. Мы строим себе дом. Мы строим себе дом. Rồi. Và chúng tôi mua cho tôi cái gì đấy thì chúng ta cũng là себе đó. Rồi. Ví dụ chúng ta có động từ взять là cầm nắm đó. Cái này ngôi thứ nhất sẽ là я возьму. Tôi sẽ mang nó đi cùng với mình ha. Я возьму с собой большой чемодан. Tôi mang theo cái hành lý lớn. Чемодан chúng ta học rồi, чемодан là hành lý đó. Cái vali большой là rất là lớn ha. Я возьму с собой большой чемодан. Я возьму с собой большой чемодан. Nói đó, возьми с собой, hãy mang theo mình, bên mình. С собой cách 5. Bây giờ chúng ta học động từ Sam. Với em cách 1 này, giống được sẽ là Sam, Sama là cống cái, Samo, Sami. Đọc cái chị nào? Sam, Sama, Samo, Sami. Sam, Sama, Samo, Sami.
Sammy, Sam Rồi, Sammo Sammy. cách 2 thì em thấy không, nó giống như tính từ của cách 2 đó. Samavo, Samoi, Samavo, Samik. Samavo, Samoy, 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 Samavo, Samik. Cái này nó hơi nâng cao một xíu cho em. Samamu, Samoi, Samamu, Samin. Samamu, Samoy, Samamu, Samim. Rồi cách 3 đấy không, thêm omu hoặc là imu đất. Như này Sam giống Samamu, giống cái tính từ là ôi này. Giống được là omu này. Rồi cách 4 này thì tương tự thôi. Samavo, Samu, Samavo, Samik giống như cách 2. Samamo, Samamu, Samam, Samu, Samu. Samavo, Samavo, Samu, Samavo, Samik. Rồi cách 5 Samim, Samoi, Samim, Samimi. Samim, Samoy, Samim, Samimi. Samam. Cách 6 Samam, Samoi, Samam, Samik. Samam, Samoy, Samam, Samik. Sammo, Sammo. Em Sam. Samo. Em cái đuôi này này, số nhiều chúng ta 2 này, 2 này, 4 này, 6 chúng ta chia như nhau là Samik. 2 4 6. Cách 5 là Sammi, tương tự giống y như tính từ của nó thôi. Đây đại từ này chia gần giống. Ta xem ví dụ. Ví dụ lúc đấy chị bảo rồi. Bạn có hiểu bạn nói cái gì không? Từ po nhiều đó, từ sampo nhiều, bạn có hiểu bạn nói cái gì không? Từ sampo nhiều, sto сказал. Từ sampo nhiều, từ sampo nhiều. Sto сказал. Sto сказал, từ Cái sampo hôm nhiều, mà chị sto dạy em сказал. đó, hỏi nếu mà nói em hiểu rồi thì nói như nào? Yapo nhiều đó. Po nhiều ra, po nhiều. Tôi tự làm tất cả, mà đây là con gái cho nên người ta dùng từ sama. Còn nếu mà là con trai thì nói yasam. Bây giờ nói em nói tôi tự làm tất cả. Yasam sos dialayu. Ya sam fuso sdialaju. Yasam sos dialayu. Dialayu. Dialaju. Ya sam fuso dialaju. Con gái là yasama sos dialayu. Nếu mà số nhiều là gì? Sami đó. Sami, sam, sama, samo, sami. Musami. Musami sos dialayu. Là gì? Sos dialayu. Rồi tiếp. Cái thợ chụp ảnh autograph. Thôi cái này nó hơi ấy cho em, không phải thật chụp ảnh. Cái này nó nhiều từ mới, hơi nâng cao nên thôi để đi. Tôi tự nghe bài giá Sam, cái này kết hợp cả hai luôn. Cái này thôi cái này nó hơi nâng cao xíu, để chị dạy sau đi. Cái này xong B rồi. Nó rất là smart boy, tự nói với bản thân mình smart boy rồi thôi. Tạm thời như thế đã, để nếu trong bài có gặp thì lúc đấy chị giải thích lại lần nữa cho em hiểu, biết sơ sơ. Và chúng ta về lại bài hôm trước. Hôm trước chị bảo là chị sẽ dạy cho em được làm cái gì, cấm năm cái gì đó. Đó, mục đích chuyển động, cảm giác rồi. Đây, khuyên ai đừng làm cái gì, khuyên nhân ai. Chúng ta sẽ có từ niên gia chúng ta học rồi, sau đó chúng ta sẽ dùng động từ nguyên mẫu. Bây giờ chúng ta xem đoạn hội thoại nhé. Milicionier, triệu phú. Machiki vam niên gia, quên, cảnh sát, nhầm cái từ millionaire với là triệu phú em nhé. Còn đây là milicionier. Machiki vam niên gia igrat với football na ulice. Những cậu bé này, các cậu bé, các cháu không được chơi bóng ở trên đường. Ninja igrat football na ulice, nói cho chị nào. Mantiki vam ninja igrat với football na ulice. Cậu bé ôi извините, ôi cháu xin lỗi đó. Chúng cháu xin lỗi. Bây giờ em nói cho chị không được hút thuốc ở đây thì nói như nào? Yes. Jadi ninja kuris. Ninja Kuris. Jadi ninja kuris. Trong giờ học không được sử dụng điện thoại, không được nghịch điện thoại. Cái này học cái thôi em học cái này cho chị. Nauro kìa.
Naorokia ninja Nauro nhân giá igras telefonum. Naorokia ninja ikra Sự telefonum em có thể dùng cách 5 hoặc là igras telephone. Igras telephone ta. Hoặc là sự telefonum đó. Telephone ta. Với cái gì ta? Rồi chúng ta sẽ qua. Đây em hãy nhìn cái cấu trúc này, camu cách 3 không được làm cái gì, nhiên giá đánh sau nó là động từ nguyên mẫu. Em nhìn nhé, thể chưa hoàn thành bởi vì đây là ngăn cấm mà, nó tức là không phải là chỉ làm lúc đấy mà sau lại thế cái hành động đấy bị cấm không phải làm, cho nên chúng ta dùng động từ chưa hoàn thành nhá. Bây giờ em nói này, Ivan không được làm ồn thì nói như nào? Ivan cách 3. Ivan no ninja Sumiet là làm ồn. Trong tiết học không được làm ồn, nào uro kìa ninja Sumiet nhá, hoặc là ra nha chỉ Sumiet. Yes. Không được hút thuốc vậy, anh không được hút thuốc brato ninja kuris. Brato ninja kuris. Rồi, trong tiết học hay là anh ấy không được nói chuyện, yemu ninja rakavarivat. Jimo ninja Ragavari rivat. Đọc lại, Ragavarivat. Ragavariat. Ragavariat rivat. Ragavariat. Rivat. Đúng rồi. Vạch. Âm thanh cách gì nắc vạch. Vạch. Ragavarivat. Gavarivat. Gavarivat. Ragavarivat. Những cậu bé này đang nói chuyện ở trong tiết học. Ribiata na uroki. Thì em sẽ nói như nào? Ribiata ninja Rivata. Ninja da ripeta ninja ninja na uroki ninja Ragavarivat. na uroki ripeta ninja Ragavarivat. Em dùng cái từ ribiata để kêu gọi sự chú ý của người ta trước, em phải nói trước ribiata. Ribiata. Da na uroki ninja Ragavarivat. Ribieta na urokia ninja Ragavarivat. Nếu em nhìn thấy cậu bé đang vẽ tranh ở trên tường, đang vẽ lên tường, Manchik risuet nastenia, từ động từ risavat đã. Chia là risuet, bây giờ nói cậu bé không được vẽ lên trường. Như risui đó. Manchik ninja risavat nastenia, đúng không? Nói lại cho chị. Thì đấy là em chỉ dùng để gọi người ta thôi, tức đấy là mình chỉ có để gọi người ta thôi. Còn nếu mà dùng khi mà viết trong câu ấy thì nói manchiku là cách 3, nhưng mà còn đây là cái từ manchik, sau đó em phải ngắt câu hoặc là em đặt dấu phẩy. Để đây là kêu gọi cái sự chú ý của họ. Này cậu bé ha, này cậu bé không được vẽ lên tường. Manchik ninja risavat nastenia. Nastenia da. Manchit ninja kuris. Là mình có kuris động từ mà Risavat. Manchit ninja risavat nastenia. Thế còn bây giờ ra lệnh cho người ta bảo đừng có vẽ thì em còn nhớ cái động từ này hình thức mệnh lệnh như thế nào? Nhớ risui đó, hoặc là nhớ risuicia. Đã nhớ risuicia nastenia. Vẽ lên tường nastenia. Nastenia. Risuicia nastenia. Tiếp câu kia, Kacha Sumit, Kacha đang làm ồn á, còn mẹ thì đang ngủ. Mama Speed nói Kacha, ninja Sumit. Kacha ninja Sumiet. Ninja Sumiet. Nói Kacha không được làm ồn thì nói như nào? Kacha đáp cách 3. Ninja Sumiet đà.
Ca chị ninja Sumit. Ca chìa Ninja Ca chìa Sumit. ninja Sumit. Sumit. Raman Kurit. Cái bạn đấy cái này phải là Raman đã. Ninja Kurit. Ninja Kurita Raman Raman Ninja Kurit. Cái này họ đặt trọng âm sai. Bạn này phải tên là Roman. Raman là tiểu thuyết. Raman Kurit, anh ấy Raman Kurit. đọc cho anh giống nhá. Ninja Kurit. Ninja Kurit. Ngày xưa ở trong tiếng Nga cổ là nó có 7 cách luận, nó có một cái cách ngoài cái 6 là tiên, cách thứ 7 đó là cái cách gọi là Zvachnepadish, tức là để hướng đến ai gọi, ví dụ này anh bạn ơi, Chilavie đã ô chìa không phải ô xỉa cái đấy. Ví dụ bây giờ người ta bỏ đi cái cách đấy rồi, người ta gọi bình thường thôi, ví dụ chỉ gọi Ribeta hoặc là Manchik, Diavushka. Đấy, cái đấy là gọi hướng đến. Ngày xưa để gọi như thế người ta có một cái cách riêng nữa luôn em ạ, mà bây giờ nó bỏ rồi. Từ thế kỷ 19 tiếng Nga hiện đại nó bỏ cái cách đấy rồi, cho nên bây giờ mình có thể gọi nguyên như thế này: Ribeta, Manchik, Piocha. Thế thôi, không cần phải chia cái này. Mnoga speed. Còn nếu mà em viết câu ai không được làm gì thì em nhớ là chia cách 3 nhé. Rồi, ok, đáng riêng. Đọc cho chị cái ví dụ này ở trong đấy người ta xem có làm được cái gì làm cái gì. Đọc cho chị bài Druzhba là tình bạn. Druzhba. Động từ druk, danh từ druk đấy, nó có cái tập druk này, padruga này, rồi druzhit làm bạn này, padruzhit. Rồi tiếp nào lại đọc đi. Từ cái gốc người ta là nhiều từ với nhau. Сегодня погода плохая, дождь, холодно, no like не холодно. Lại no like kìa. No like не холодно. Unlike yes dom. Ripeta Pastroili. Động từ này em xây dựng đã. Pastroili. Dom Pastroili xà đấy, ngôi nhà được xây dựng thì ai hôm trước mình học kiểu bị động á. Đây động từ stroi là hoàn thành, chưa hoàn thành, Pastroili là hoàn thành rồi ha. Quá khứ Pastroili, Ribeta số nhiều đó. Ribeta Pastroili Jai Menchiki dom. Malenchiki dom. Malenki dom. Anna sidit Madrid na ulisu. Is Madrid na ulisu. Sto na ulisia. Keto na ulisia. Это ijo Drozia. Im ninja bức na ulisia. Xem vậy họ không được ở trên đường lúc này đúng không? Họ không nên ở trên đường. Im ninja bức na ulisia, không được ở trên đường này. Rồi tiếp. Không biết thời tiết như này ở cách 4 bức na ulisia. Vừa khô lậm như dù. Khalot như dù bagodo no unik nhietoma ilaika priglasayat it Drozia vam. Động từ priglasayat đúng không? Drozia vam khô lậm nờ Idiotia Camania. Cách 3. Vừa môi đồm. Bang soi спасибо тебе. Большое спасибо. Большое спасибо тебе. Лайка. Высосапки. Vasily ijo malenki dom. Impula visola. Privatna e tiblo.
Cái này để cho em củng cố lại ôn cách 3 đấy. Nhiên ra không được làm cái gì này, nhiên ra bít nó u đi xỉa không được ở trên con đường này ha. Rồi ôn lại cách 3 đi đến chỗ ai? Idit cam nhỉ ha, đi đến chỗ tôi đây, idit cam nhỉ ha. Đấy. Em có thể nói đấy là đi để, bây giờ học luôn cho chị cái từ này để mà sau bên đấy nói, ví dụ thầy cô em đi đến gặp thầy cô bảo đi theo tôi em, hay đi theo thầy idit samanoi, đi theo tôi. Cách 5 đi với tôi samanoi đó, idit samanoi. Idit Hoặc là samanoi. hoặc đi đến chỗ tôi idit cam nhỉ. Kamanya, da. À, Idit kamanya. tiếp theo cách 3 nói về tâm trạng như thế nào, trạng thái như nào. Im bữa là viết là họ đã rất vui này, rất là dễ chịu, priat là ichiplo và ấm áp đó. Rồi, nói sẽ. Bây giờ chúng ta sẽ học cách nói phủ định 2 lần. Trong tiếng Nga phủ định 2 lần vẫn là phủ định ha, không có đổi. Ví dụ như là tôi không biết cái gì cả, như chưa vô đã là không rồi, nhưng mà lại thêm từ nhiên. Ở Việt Nam ví dụ nói không không thì nó sẽ là có đúng không? Tôi không bao giờ không làm bài tập về nhà, vậy là tôi luôn luôn làm bài tập về nhà không? Nhưng mà trong tiếng Nga nó sẽ là không. Em chú ý này. Ya như chưa vô, như ví dụ chị nói luôn cho em cái này để em có nghe nói em hiểu. Người ta nói ví dụ người ta nói đa nhiệt có nghĩa là không đấy, vừa nói đa vừa nói nhiệt có nghĩa là không luôn ha. Ví dụ ờ, ờ, ví dụ ngày mai là nghỉ phải ngày mai bạn nghỉ phải không, ngày mai bạn làm cái đấy phải không, người ta nói đa nhiệt, mà cái này có làm được không, nói đa nhiệt có nghĩa là không được ha. Nói cả đa cả em nghe cả đa cả nhiệt nhưng mà nó có nghĩa là nhiệt, hiểu không? Da nhiệt. Đa nhiệt. Rồi chị cho em ví dụ bài đấy không đang học cái đấy. Rồi. Tiếp nào, nói phủ định hoàn toàn đây, ya nichivo là nghĩa là không rồi, lại thêm chữ nhiên nhé, nichivo như pisu nghĩa là không biết cái gì cả, 2 lần phủ định nhưng nó vẫn là phủ định. Nói cho chị ya nichivo như pisu. Я ничего не пишу. Ya Ничего не nichivo пишу. như делаю, tôi không làm cái gì cả. Я ничего не делаю. Và tôi không đi đâu cả, ya nikoda như ходил. Я никуда не ходил. Tôi không gặp ai cả, ya никого như видел, không nhìn thấy ai cả, никого như видел. Я никого не видел. Như видел, động từ Vi, видеть nhìn thấy, да, видеть nhé. видел, да. Là động từ ждать, tôi không đợi ai cả, я никого не ждал. Я никого не ждал. Tôi không mua cái gì cả, я ничего не купил. Я ничего не купил. Là cái từ ничего nè. Rồi, дальше. Nói cho chị, mẹ đang làm gì đấy? Mama, что ты делаешь? Мама, что ты делаешь? Mẹ đang viết thư, nói như nào? Я пишу письмо. Я пишу письмо. Что ты пишешь? Что ты пишешь? Что Пишешь. ты пишешь? Что ты пишешь? Rồi, con chả biết gì cả, я ничего не пишу. Я ничего не пишу. Tại sao? Почему? Tại vì con không Потому biết viết, что con я chỉ не biết. пишу, рисую. Потому что я не пишу, я рисую. Con đang vẽ. Vậy cứ thấy trong câu này có 2 cái động từ hoàn thành. Ví dụ hôm trước chị bảo ấy, я никуда не ходил, я ничего не пишу, я ничего не говорил, tôi không nói cái gì cả đó. Em biết cách nói chưa? Rồi. Nó phù hợp với cái câu. Nó vẫn là phủ định. Bây giờ chúng ta nhìn này, luyện cho chị ví dụ, đọc cho chị nào. Rita, bà đang đợi ai đấy, nó như nào? Rita, кого ты ждешь? Tôi không đợi. Я никого не жду. Rồi, cái từ cavo em nhớ không? Cách 4 đó hả? Cho nên bình thường nói Nikato, bây giờ cái Nikavo đó. Никого, да. Đấy, phù hợp với cách tiếp theo. Câu số 2 cách 1 đó. Да. Кто может решить задачу номер 5? Кто может решить. Решить, да. Решить задачу номер Thế là em nhận hơi hết rồi, em phải nói cho chị решить. Решить, да. Решить задачу номер 5. Номер. Номер 5. Никто не может. Она очень трудная. Cách 1 đó, không ai có thể làm được. Никто не может, câu 3. Ребята, где вы были вчера вечером? Вечером. Мы нигде не были. Chả ở đâu cả, мы нигде не были. Câu 4. Нигде, да, не были, да. Сережа. Сережа, куда ты идешь?
Nikoda Nikodo Jani Ido Nikoda Jap yani Japrasta ya Gulaju prosta. Japrosta Gulaju Tôi chỉ đi dạo thôi, ya prosta gulayo. Japrosta Gulaju Câu số 5. Когда вы были в Москве? Когда вы были в Москве? Мы никогда не были там. Да. Были там. Когда были в Москве? Мы никогда не были там. Chưa bao giờ tôi đến đó cả, chưa bao giờ ở đó cả đó. Vậy biết cách nói dùng 2 lần phủ định rồi đó. Hiểu. Nó tùy thuộc vào cái câu thôi. Ví dụ đi đâu thì sẽ là nikuda, ở đâu như cái chia đó. Rồi đến sau vẫn dùng nia như bình thường ha. Nếu mà làm chủ từ, chủ thể của hành động thì nikato. Nếu mà làm tân ngữ thì sẽ là nikavo. Đợi ai đó thì cái người đợi đó được làm tân ngữ thì chúng ta sẽ dùng nikavo đó, hiểu không? Ukavo, nikavo, Rồi. Trả nhận, ngày hôm qua bạn có nhận được thư không? Večera ты получил письмо. Ngày hôm qua tôi chả nhận được cái gì cả. Večera я ничего не получил. Từ получать, получить hôm trước chị dạy có nhớ không? Nhận, получать, получил, còn ví dụ bạn đi đâu đấy, đi với ai, ngày bạn đi dạo với ai, và nói tôi không đi dạo với cả я не с кем. Đã như đâu, tại cái này rồi. Rồi tiếp nào. Câu số 6, bạn Kamu ты сказал это? Kamu ты сказал это? Bạn đã nói cái điều đó cho ai? Tôi chả nói với ai cả. Я никому не сказал. Я никому не сказал. Cách 3. Kamu ты сказал это? Bạn nói cho ai? Я никому не сказал. Bây giờ nói đừng có nói điều đó cho ai cả, mình nói như nào? Thức mệnh lệnh sẽ là gì? Не сказал. Скажу. Nói lại, никому не скажи. Никому не скажу. Никому не скажу. Mình nói cho ai biết ha? Никому не скажи. Никому не скажу. Rồi, lúc đấy chúng ta về lại cái động từ sam lúc nãy ha. Nói tự làm cái gì đó đây. Ví dụ nhìn cái bánh sinh nhật này, bạn bảo cái bánh sinh nhật với cái ngon làm sao, mình học cách khen ha. Какой вкусный красивый торт. Какой вкусный красивый торт. Nói nào. Какой вкусный. Какой вкусный и красивый торт. Em còn nhớ động từ mà chị bảo là ví dụ ngon quá nói như nào? Вкусная. Ở đây tính từ nó là вкусный đó. Rồi ai giúp ai, cách 3 này Liên nhớ. Ai đã giúp Liên là làm nó. Кто помогал Liên là сделать его. Кто помогал Лене. Кто помогал Лене делать его. Không ai giúp cô ấy cả. Cái đây dùng cái phủ định. Никто его, никто не помогал ей. Никто не помогал ей. Cô ấy tự làm nó, vậy cô ấy là giống cái phải dùng сама. Она сама его сделала. Она сама его сделала. Nếu nói он thì sẽ là gì? Он сам его сделал. Он сам его сделал. Rồi. Hãy đọc cái đoạn bên dưới này chữ tải chữ cô là что ты делаешь на кухне. Cách 6 em кухня. Bây giờ cách 6 sẽ là на кухне. Không bếp đúng rồi, на кухне. Коля, что ты делаешь? Коля, что ты делаешь на кухне? Я готовлю обед. Тебе помочь. Cần giúp không? Bạn có cần giúp không? Тебе помочь. Не, Рита, я сам могу это делать.
Giúp bạn nhé. Ví dụ người ngoài kia em thấy người ta đang hỏi vam pomoch, hay là chỉ biết pomoch thì người ta thấy làm gì người ta sẽ hỏi vam pomoch. Đấy, có giúp bạn nhé. Bạn có cần giúp không? Nói không cần đâu nha. Rita, tôi có thể tự làm nó. Я сам могу это сделать. Я сам могу это сделать. Dạ, vậy là cái từ Sam với từ Chibe là dùng thay nhau đúng không ạ? Không em, từ Sam là chỉ tự bản thân mình, là nó khi mà mình dùng để mình nói là mình tự làm cái gì, ai tự làm cái gì. Còn cái từ chibia kia ấy, nó là từ tư nhưng mà giúp là ở cách 3, đúng không? Giúp ai, kamu, chibia, nhớ lại nào. Giúp ai đó, ví dụ ya pamagu, tôi giúp bạn chibia đó. Anh ấy sẽ giúp on budget pamagat chibia, anh ấy sẽ giúp bạn. Vậy là cái từ chibia nó là cái từ tư chỉ ở cách 3 thôi em. À, không em, cái từ Sibia ạ. Từ Sibia là nó khai chỗ này nhé. Cái này là tự làm, còn cái kia là làm cho. Ví dụ làm cho bản thân, ví dụ chị nói này ya sam mogu etas dia là tôi có thể làm, tôi có thể tự làm, nhưng mà chị nói ya kuplu Sibia padar, tôi mua cho bản thân tôi. Cái đấy từ Sibia nó là cái từ mà để chỉ về hướng về cái chủ thể của hành động á, làm cho chủ thể của hành động á. Ví dụ tôi mua bánh cho tôi này, anh ấy mua sách cho anh ấy này, vậy là anh ấy mua nhưng mà cho ai, cho anh ấy, cho bản thân anh ấy, chúng ta dùng từ Sibia đó. Là một cái là bản thân tự làm, một cái là cho bản thân. Đây là đúng rồi đó, một cái là cho bản thân, còn một cái là tự làm. Sam samas đó. Hiểu chỗ này rồi đó. Giờ chúng ta sang cái slide khác nhé. Bây giờ hỏi này, bạn có tự giải quyết được bài tập không? Lida từ sama rishi là задачу. Bạn đã tự giải quyết bài tập về nhà không? Bạn đã tự giải bài tập đúng không? Lina từ sama rishi là задачу. Nia ra sama nhưng mà là tôi không thể làm được. Nia ra sama tôi không thể làm. Vậy con trai sẽ là gì? Ra sam nia một. Con trai sẽ là một, con gái là makla, nhi makli. Nhớ lại nào, quá khứ của từ mogu đấy. Nhớ lại nhé, on sẽ là on một, anna makla, nhi makli, không có nói. Tiếp, anh trai tôi giúp nè, môi brat pamagaw. Đã pamagaw kamu, pamagaw mình giúp tôi đó. Câu 3. Ребята, сегодня на вечере вы пели очень красивую песню hát 4. Скажите, кто ее написал? Ai đã viết cái bài hát đấy? Мы ее сами вместе написали. Chúng tôi đã tự viết. Chúng tôi đã tự viết cùng nhau đã. Вместе cùng nhau, còn chúng tôi tự làm sami. Мы сами вместе написали. Отлично. Câu này để khen. Cũng giống như từ молодец, умничка, умница. Молодцы, отлично, да. Молодцы là khen các bạn giỏi, отлично, xuất sắc, хорошо nó trên cả tuyệt vời ha. Có nhiều từ lắm, хорошо, отлично, превосходно, nhiều lắm. Khi nào học đến từ đấy chị này nói, bây giờ biết cho chị từ отлично, xuất sắc. Bây giờ nhớ lại đọc cho chị câu số 3. Nói nhá. Ribeta сегодня на вечере вы пели очень красивую песню. Скажите, что его написал? Кто его написал? Кто его написал? Мы его сами вместе написали. Отлично. Rồi, bây giờ nhớ này, Sam sama sami. Nói anh ấy tự nấu món trưa, tự nấu bữa trưa thì nói như nào? Tự nấu bữa trưa, anh ấy tự nấu bữa trưa. On Sam dạ. On sai dạ. On Sam. On Sam готовит обед. Em готовит làm sao đến quá khứ? Готовил. Готовил. Cô ấy tự giải bài tập. Она решила задачу. Она сама решила, да. Она сама решила. Она сама решила. Она сама решила задачу. Домашнее. Да, задание. Em luyện cái chữ sờ này, sờ, решила. Решила. Không phải chữ đọc là như này. Sờ, решила. Она решила. Она решила.
Priscilla. Gần đúng rồi, bộ lại lần nữa. Priscilla. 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 Đã đúng rồi. Priscilla. Priscilla. Правильно. Дальше. Они сами написали песню. Họ tự viết bài hát. Они сами написали песню. Giờ, em hãy lấy cho chị một ví dụ về bản thân em tự làm cái gì, đặt cho chị một câu nào. Я сам решил домашнее задание. Rồi. Я сам решил домашнее задание. Tôi tự đi mua đồ ăn. Tôi tự đi siêu thị. Я сам Я сам поэти. Я сам ходил в магазин. Да. Я сам ходил в магазин в супермаркет. Là supermarket. Bên đấy người ta có từ riêng, có simple, có những cái tên, mỗi cái tên cửa hàng nó có một cái, nó là chuỗi cửa hàng có tên riêng, kiểu gọi thế. Chị là gì? Tavria về tiếp đàn trở về mấy cái vì cái từ supermarket này nó gọi chung chung magazine. Examen chúng ta sẽ tổng hợp những cái lúc nãy chúng ta học vào một cái câu chuyện dưới đây. Читай examen, kỳ thi. У меня сегодня examen. Я ничего не знаю. Dạng phủ định thứ nhất. Ngày hôm nay chúng tôi có kiểm tra và tôi chả biết cái gì cả. О чем же ты думал вчера? Ngày hôm qua thì bạn nghĩ cái gì? Вчера я думал. Ngày hôm qua tôi nghĩ что у меня завтра examen. Tôi nghĩ là ngày mai tôi có kỳ thi. Я ничего не знаю. Ôi trời ơi, kinh tử. Cái này nó chỉ giúp em ôn lại mấy cái cấu trúc chúng ta vừa học để củng cố lại mấy cái cấu trúc lúc nãy thôi. Thôi đọc cho chị nào. Да. Экзамен. У меня сегодня экзамен. А я ничего не знаю. О чем же? Ở trong điểm nghĩ về cái gì người ta nhận gì О ở чем nhận уже? О чем уже? không phải từ usia mà em chỉ có gì cái chat pizza, cái từ này nó là gọi là tiểu từ, nó thêm vào đây để nhấn mạnh cho câu thôi. О чем же ты думал вчера? Думал. Em cái từ gì ở đây nó là tiểu từ, vậy thì chúng ta bỏ đi, nó cũng không ảnh hưởng gì đến câu hết, chỉ thêm vào để nhấn mạnh thôi. О чем же ты думал вчера? Вчера я думал, что у меня завтра экзамен. А я ничего не знаю. Да, tôi không biết cái gì cả, ничего не знаю. Hôm trước chúng ta học về địa chỉ mục đích rồi, giờ chúng ta ôn lại, mình kiểm tra lại nhé. Chúng ta có hôm trước chúng ta học 4 cách rồi chứ không phải là 3. Cách thứ nhất là dùng trực tiếp động từ nguyên mẫu, ví dụ giá Seroja Pason Vistalo, ví dụ Ujnat dùng trực tiếp động từ nguyên mẫu đó. Cách thứ hai đó là dùng stobu. Đó, ví dụ Masha Paslana Kukhnu stobu gato viết Ujn để nấu bữa tối. Cái này. Cái tiếp theo là chúng ta dùng na khi mà ví dụ như là đây, là pashla в ресторан на обед, đến vào cái nào. Còn một cách nữa đó là chúng ta dùng ra mới là cách 5 đó. Ví dụ on pashon với magazine za miasam hay za khliebam, còn nhớ không? Khliebam là cách 5. Dùng da. Vậy là em học được 4 cách để chỉ mục đích, nhớ lại cho chị này. Rồi, ví dụ nói tôi đến thư viện để lấy sách thì sẽ dùng cách 5. Vậy dùng cách 5 đặt câu cho chị nào, tôi đến thư viện để lấy sách. Я пошел в библиотеку. Я книгой. Giống cái ra книгой. Книгой. Âm ôi nhưng mà nó là âm trượt, nó không có âm nhấn, cho nên ta đọc gần giống a giống ơ ấy. Cái phía đệm sau chị bảo rồi, cái phía đệm trước âm nhấn càng nó phân. Em mà học cái ví dụ trường người ta chỉ hay nói, các giáo viên bình thường thì họ sẽ biết là người nước ngoài thì họ chỉ chia, chị cũng nhắc em rồi, đó là phía trước âm nhấn thì trường, hay là người ta bảo là cứ có âm nhấn là đọc ô còn không có âm nhấn là đọc a, nhưng mà đi sâu hơn thì người ta sẽ phân ra là phía trước âm nhấn và càng gần âm nhấn người ta đọc càng giống a, còn phía sau âm nhấn và càng xa âm nhấn thì người ta sẽ đọc gần giống ơ. Đó. Cái nhì gầy mày nó phía sau âm nhấn. Rồi tiếp
nói tôi mời cô ấy đến cô ấy đến nhà hàng để ăn tối, và em dùng cho chị cách 4 là dùng với từ na, nói như nào? Una persona. Una Una persona. persona. Una persona verb Rồi, restaurant. sửa ngay cái chỗ này không có là nó thành thói quen. Con gái persona, giống được là person nhưng mà con gái là persona. Persona. Una persona về restaurant Vừa na restaurant, vừa restaurant na appeared. bữa tối mà. Na ocean. Rồi, thế bây giờ nói để ăn tối dùng hai cách còn lại. Hai cái còn lại là Ok. Ana persona vừa restaurant uznać. Đúng rồi, hoặc là чтобы ужинать, да? Stop đã. Ana persona vừa restaurant чтобы uznać. Uznać. Rồi, dальше. Vậy là chúng ta học cách nói chỉ mục đích rồi. Bây giờ làm cho chị cái câu này. Ví dụ em hãy trả lời cái câu hỏi sau. Zачем едет Вова на вокзал? Zачем едет Вова на вокзал? Vova đến đến nhà ga để làm gì? Nói anh ấy. Он едет на вокзал. Rồi gì? On едет на вокзал, чтобы купить билет. Чтобы купить билет. Hoặc là dùng cách 5 thì sẽ như thế nào? Вокзал за билетом. Ra bilet nói lại không? Он едет на вокзал за билетом. Rồi bây giờ làm bài tập với từ san, sama, sami. Nói cho chị những cái bài này nhầm nhanh à. Mười sama đọc số nhiều. Mười sami решили, да. Мы сами решили трудную задачу. Каждый день Наташа сама готовит обед. Rồi. Сама готовит обед. Мой маленький брат всегда сам Убирает комнату. Thường xuyên убирает комнату. Ubirает. Dẹp là ubirat. Hoàn thành là ubrat. Bỏ chữ y đi. Ubirat. Tủ dọn phòng. Em đọc lại cho chị cái từ này. Sikda âm vờ, nó đọc là phở. Sikda sam ubiraya komnatu. Abiratu. Bây giờ làm nhanh cho chị bài này, tổng hợp tất cả các cách. Starsi. Mostarsi berat hijau. Lớn rồi. Nghe cái câu đó chị không hiểu. Starsi. Đúng rồi. Starsi. Đọc lại. Mой starsi berat учится в университете. Он очень любит русский. Cách 4 thích cái gì? Русскую. Да. Он очень любит русскую литературу и сейчас изучает русский язык. Học cái gì? Cách 4 không có linh hồn giữ nguyên. Tiếp anh ấy bay Ему помогает старший студент. Đúng rồi, cách 1 đán xét. Его зовут Олег. Олег учится вместе со старшим братом.
University. Rồi. Anisicha Priestley. Anisicha Priestley. Anisicha Priestley. University. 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 Universitetsky. Universitetski. Universitetsky. Universitetski. Cô dù biblioteku cách 4. В университет скажу библиотеку. Библиотеку я Cách 5 thì sẽ là Русской. Roscoe книгой. Я русской книгой. Я русской книгой и русской журналом. Мой брат очень любит его. Хороший. Là Roscoe, nó có hai cách, nó còn có thể là Roscoe cũng được. Roscoe. Hai trường hợp với từ Roscoe nó mang cái tính từ cổ xưa nó nó chuyển lại đến bây giờ hơn. Любит его хорошую друга. Từ и русским Мой брат очень любит его хорошего друга. Хорошего. Tại vì đây là drug mà giống được đúng không? Mà giống được của cách 4 nó có linh hồn thì chúng ta chia giống như cách 2 á. Хорошего đuôi ovo hoặc là evo đấy. Thì đây là хорошего. Хорошего друга. Không phải là con người, không có linh hồn thì chúng ta giữ nguyên. Thì chúng ta vẫn là хороший, ví dụ хороший đủ. Nhưng mà đây con người thì chúng ta sẽ có linh hồn thì giống như cách 2, хорошего друга rồi đó. Nói họ bắt đầu và kết thúc cũng vậy, cái động từ chúng ta học ôn nào. Куда начинается sách. Chị đã nhìn chị tưởng là cái tên riêng. Nghe cũng kỳ lạ, quyển sách này thật là sách Việt Nam đấy, vừa in âm nhấn sai là còn vừa in cả từ cũng sai. Когда em đúng rồi. Когда начинается очень в России. В России очень начинается в сентябре. Осень, да. В России осень начинается в сентябре. А когда она кончается. Anna em vừa đọc Anna, да. Когда она кончается. Cái từ này кончат hay là кончаться đấy giống như từ начинаться có chỉ có nghĩa là nó ngược lại, đó là kết thúc, em hiểu không? Đây, nhớ cho chị кончаться sẽ là кончается. Она кончается в ноябре. Em когда начинается осень, về осень nó không thể từ bắt đầu, chúng ta dùng dạng bị động начинается, nhớ nhá. В России осень начинается в сентябре, а когда она кончается? Она кончается в ноябре. Kết thúc vào tháng 11. Tất cả những cái danh từ chỉ tháng ở trong tiếng Nga đều là giống được nhé, mặc dù nó kết thúc bằng Mekizna, em nhớ nhé. Kết thúc Mekizna có thể là giống được và giống cái, nhưng mà về để chỉ này, ví dụ như tờ quyển lịch này, hay là ví dụ về ngày tháng, cái này là về tháng thì tất cả nó đều là giống được hết, nhớ cho chị. Thì giống từ thì ở cách 6 khi nào và tháng mấy thì chúng ta luôn thêm ia vào đằng sau nó. Rồi. Rồi. Cái đoạn này ha, xong rồi nhé, chị chuyển sang bài khác nhé. Vậy em biết cách nói khi nào bắt đầu kết thúc rồi, học cái từ bắt thúc này, кончаться. Rồi là luyện tập với cái câu này. Mỗi ngày, каждый день мы начинаем уроки в 7 часов. Каждый день мы начинаем уроки в 7 часов. Đây, cái này là chủ động cho nên chúng ta giống начинаем. Мы начинаем. Còn bây giờ dạng bị động này, каждый день уроки начинаются в 7 часов.
Každý roky начинают в часов. Часов, да. Tiếp theo câu số 1 em hãy thành lập dạng bị động của nó nhé. Kotki начинают новый учебный год в сентябре. Bây giờ chúng ta sẽ thành lập dạng bị động của nó sẽ là gì? Новый учебный год. Да. Новый учебный. Учебный год. Учебный год. Năm học mới đâu? Начинается. В сентябре. Начинается в сентябре. В сентябре. В сентябре. Đó, câu số 2. Они кончают учебный год в мае. Họ sẽ kết thúc cái năm học vào tháng 5, vậy giá bị động. Учебный год. Кончается em số ít. Кончается в мае. В мае. Кончается, да, кончается. Учебный год кончается в мае. Да, мае. Да. Câu số 3. Сегодня люди начали рабочий день рано. Quá khứ em ha. Ngày hôm nay thì những người này bắt đầu công việc rất là sớm. Vậy là gì? Vậy là рабочий день. Рабочий день. Начался. Да, рабочий день начался рано. Рано. Сегодня здесь рабочий день начался рано. Четвертый. Мы кончили ужин и начали дискотеку. Vậy chỗ này sẽ là gì? Ужин. Ужин кончили. Кончился. Ужин кончился. И дискотека. Дискотеку. Дискотека, để lại cái 1 em. Дискотека. Начало. И дискотека началась. Và là đuôi y lsa. Đó. Còn giống cái sẽ là las, số nhiều là lis. Đó. Ví dụ uroki начались. Còn занятия началось, giống cái số quá khứ đấy. Chú ý rằng cái 6 có tính từ cái 6 và rồi nên số ít sẽ là gì? Ôm hoặc là im, và tính sau nó là ia. Giống cái là ôi hoặc là dây. Bây giờ nhìn em đọc cho chị những cái ví dụ này ha. Bộ phim các bạn đang nói về cái bộ phim nào, về bộ phim mới, em chú ý những cái đuôi này. Giống đực sẽ là ôm này ha. Giống cái là ôi, giống đực là ôm hoặc là im, giống cái là ôi hoặc là dây. Rồi em đây, dây đây ha. Đây, im đây. Em nhìn và em đọc cho chị ví dụ ha. Và nắm cho chị cách chia. Các con phim 10 vừa chắc Gavaricia. Anovam phim 10. Filmia. Anovam filmia. Vừa các cô cái chia vừa các cô cái chia Mosna Prachitan Anovam filmia. Vừa cái chia Novam filmia. Cái chữ 6 là giống cái какой газет можно прочитать в новом фильме. Cách 6 ha. Vừa novel газете. Vừa các con Ristania vừa Abidali vừa Ordin Carosium Ristania. Vừa các cô Comnatia là vừa các cô Comnatia Atikaya Nashgos vừa Carossi Comnatia. Rồi, bây giờ em biết cách chia của cái 6 rồi nhé. Ví dụ như chị bảo ở năm trước vậy chúng ta chia cái 6 là gì? Gadu cái 6, gốt là phải gadu. Gadu. Là cái đặc biệt nên em phải nhớ em, gốt là gadu. В прошлом году.
Выбросла забыл. Ví dụ phần trước прошлой прошлой неделе неделе. Ôn là ôm. Thế còn ở на каком курсе, на каком курсе, на каком курсе với bạn học ở khóa mấy thì chúng ta sẽ hỏi ở ví dụ ở khóa nào sẽ là gì? На каком курсе đó. Thế còn ở khóa nào thì sẽ như nào? На каком факультете. На каком факультете. Với учит đó. Các bạn vào trường nào? В каком университете вы учитесь hoặc là ты учишься. В каком университете. Học ở lớp nào? В каком классе. В каком классе. В каком курсе, в каком факультете. В каком là học ở đâu, a каком là. Em đang hỏi gì em? V каком là ở đâu, còn a каком là nghĩ về cái gì? Nói về cái gì ạ? Đúng rồi. V каком là thuộc về ở người kia, còn a каком giống như từ думать nghĩ về cái gì đấy. Chúng ta dùng về cái gì thì chúng ta dùng giới từ a, còn ở thì chúng ta dùng giới từ v. Ở cái cửa hàng nào? В каком магазине. В каком магазине. Mà nói tính nhóm nào? В какой группе đó. В каком группе, да. В какой группе giống cái. В какой, да, в какой группе. В какой группе. В группе, да. Vậy em nắm được chưa? Giống chị tóm lại nhé, là cách 6 này thì giống được sẽ là ôm hoặc là im, giống cái là ôi hoặc là a nhá. Nhớ rồi đó. Đúng rồi. Đoán chưa? Bây giờ hôm nay này cho em học tiếp thì nó lại hơi nhiều từ mới cho em hôm nay quá. Học từ tiếp không? Dạ. Không em làm bài. Vì hôm nay em học động từ bắt đầu này, kết thúc này, sợ cái gì rồi này. Đó. Học được thêm động từ nữa không? Chị dạy, còn không thì chị cho làm bài. Dạ, không sao chị dạy được. Ok nhá. Thì sợ em nhiều quá không? Tiếp nào. Bây giờ chúng ta học là quan tâm ai, chăm sóc cho ai. Chúng ta có động từ заботиться. Đây, lọc nhiều quá. Quá là lính rưỡi luôn là заботиться. Заботиться. Lo lắng. Cái động từ quan tâm đến ai. Bây giờ em nhìn đọc xem ví dụ nhé. Катя, где твоя мама? Mẹ con đâu? Она на работе. Con đang ở chỗ làm. Кто заботится о Вове? Thế ai chăm sóc cho vô? Vì ai chăm nom cho ha? Cho vô và cùng. Về ai cơ? Về em trai của con ấy, về em trai của con. Твоём маленьком брате, cách 6 hả? Giống đực cho nên là đôi ôm đấy. О нём заботится бабушка, bà sẽ chăm sóc cho nó. Bà sẽ trông nom hoặc là chăm sóc, chúng ta dùng từ заботиться. Заботиться. Đúng rồi. Заботиться. О чём, cách 6. Rồi, đọc lại cho chị hết cái này thuộc cho chị cho nào. Заботюсь. Я заботюсь. Ты заботишься. Он, она заботится. Мы заботимся. Вы заботитесь. Они заботятся. Đúng rồi. Lấy ví dụ nào. Anh ấy chăm lo cho gia đình thì nói như nào? Он заботится семья. Семьи. Семьи. Да. Семья. Семья. Да, семья. Семья. Да, семья. Đây là Tại sao hả? Sau cái đây là 6. Chia 6. Cách 6. Cách 6 thì aya biến thành ia luôn. Còn nếu mà netizens thì biến thành i. Quên rồi à? Nhớ lại chưa? Rồi, em đang nghĩ là thầy côn, đâu rồi, côn skin, côn chim. Acom chôm chăm sóc cho ai? Acom chôm chăm sóc cho cái gì? Acom chôm thì gia đình. Дальше. Đọc vài ví dụ nữa. Читайте. Кто заботится о твоем брате в больнице? Ai chăm sóc cho anh trai của bạn hay em trai của bạn ở trong bệnh viện? Молодая медсестра, một người y tá trẻ. Молодая.
Từ med trong từ ghép của từ medicine, từ y tá, y tế. Sistra, cái từ sistra đó, chị y tế, chị y tá. Miệt Sitra. Đã. Rồi, đọc cái chị nào. Kto započítat tvojom bratě v больнице? Kto Japonisa at tvojom bratia v Bagnesia. Больнице, cái 6. Đã. Trong từ balit nữa, như bôn. U меня болит голова, cái từ bôn đó ha. Cái gốc của từ ít nuôi ít này để thành lập cái nơi trốn cái từ để chỉ ngọt người và sự vật. Đúng. Tiếp nào, Maladaya Sistra. У меня маленькая Мисitra. Con búp bê lớn, у меня большая кукла. Моей кукле любит заботиться моя сестра Люба. Chị gái của tôi Luba rất là quan tâm hay là chăm sóc cho con búp bê này. Она хочет быть врачом. Cô ấy muốn trở thành một bác sĩ. Nào, đã vai nói cho chị. Говорите. У меня большая кукла. У меня большая кукла. У меня большая кукла. Моя кукла любит заботиться моя сестра Люба. Она хочет быть врачом. Rồi, tiếp câu 3. У вас есть брат и сестра? Да, брат и сестра. Они близнецы. Có nghĩa là sinh đôi đấy em. Близнецы. Да. Кто заботится о вашем брате и вашей сестре? Thế còn ai quan tâm hay chăm lo, ai chăm sóc cho em và Đã, đúng rồi. Gì Natasha, cho Natasha. Là у вас есть брат и сестра. Да, брат и сестра, они были женишься. Были женишься, да. А кто заботится о вашем брате и вашей сестре. Rồi, chúng ta tóm lại là cái cấu trúc chăm sóc. Cấu trúc cách 6 đây. Cái đại từ sẽ là của bạn mayom, từ bayom nashim. Em nhớ rồi, giống đực thì là thêm ôm hoặc là im. Vậy cái chỗ này âm mềm nó là âm ô đó. Chỗ này thì khi nó đi với nguyên âm tiếp theo thì nó sẽ thành mềm, nó sẽ là âm im, nhưng mà chúng ta sẽ đọc âm nhấn vào nó, cho nên chúng ta là yom, mayom, từ bayom đó. Đấy là khi mà nó đi với giống đực, hiểu chưa? Còn khi giống cái thì chúng ta vẫn thêm dây bình thường thôi. Chị bảo rồi, bình thường là ôi ở lại đây, nhưng mà có từ nguyên âm đằng trước kia, cho nên là nó sẽ tạo thành một cái âm yốt, là một cái âm ở đằng trước nó tạo thành một cái âm mềm, đó là mai dây. Đấy. Vậy là chúng ta sẽ thêm đuôi dây vào đằng sau. Mai dây, từ vài dây, na shei va shei vô yo x, thì ba cái từ này nó không thay đổi rồi, mình học rồi. Vậy chúng ta đã biết cái chia của tính từ. Vậy là vừa xong em đã học được thêm cái động từ quan tâm chăm sóc cho ai cái gì, thì chúng ta có động từ započítat đó, của cái động từ này. Cái này hôm sau chúng ta học, chị sẽ dạy em, hôm sau chị sẽ dạy cho em học này. Rồi đi đâu, rồi giống ai, nói ai giống ai, dùng cách 4 này. Rồi đây sẽ hôm sau học. Bây giờ còn làm cho chị bài tập, học thêm cái mới nhá. Làm bài tập lại, ôn lại tổng lại các cách làm cho chị nhanh nào. Làm bài nào. Vừa làm không phải là chị đã chọn cách nói học nghĩa luôn, không có nhiều nghĩa đâu, vì đây là những cái từ chúng ta học rồi, em chỉ học cách để thành lập câu, nói câu thôi. Sasa kupił один litr. Sasa kupił один litr piwa. Piwa. Dạ. Câu 2. W sobotu my часто едем. Мы часто едем ужинать в ресторан. Rồi. Slishcom hôm trước chúng ta học rồi đó, quá lâu. Slishcom долго, quá lâu. Ты слишком долго говоришь по телефону. Đúng rồi, по телефону. По телевизору, да? По телефону. Правильно. Четвертый.
У меня есть много Yes, много. идей. EJ. EJ có rất là nhiều ý tưởng. EJ cách hai em. Số nhiều EJ. Izai. EJ. Lubis. Izai. Izai. Vâng, không phải âm giờ đâu em. Không phải âm dây đâu mà là EJ. Izai. Yoga EJ. Tôi có rất là nhiều ý tưởng. Tiếp câu số 5. Tu lubis Yejitis. Tu lubis Yejidit na Masunia. Đúng rồi, Namashina. Tiếp theo. Student từ Ichitaju. Novosti vừa Interiors. Internet chìa cái 6. Đọc tin tức à? Internet chìa, đọc tin tức ở đâu? Ở cái 6 đó, Internet chìa. Internet. Internet. Là nhìn nhầm thành Internet hả? Em nhìn xong đọc xong chữ Internet. Internet vừa Nosti. Novachia. Vậy đây là cái 6 đúng không? Vậy cái 6 thì là Novachak. Với Novachak. Tính tự. Số nhiều đúng không ạ? Số nhiều cái 6 Chastagavarat. Ecology. Nói về sinh thái. Ecology. Ecology. Mojaja Sichat. Butias. Bamiru cấp 3. Jazda Chipia Nyeskonka chia cách hai chờ người ta cách em cái này không phải là chờ ai thì cái từ chờ đến that nó đã ảnh hưởng đến cái từ tư thành là chibia rồi. Còn chị bảo rồi sau cái từ như là skonka, nyeskonka, mnogama là thì chúng ta phải dùng ở cách hai số nhiều, quên rồi dạ là chisov đó. Jazda chibia nyeskonka chisov. Tôi đã đợi bạn hàng nhiều tiếng đồng hồ rồi đó. Chisov. Hỏi bạn thế hôm trước chúng ta chỉ dạy em hỏi thường xuyên không, hỏi lâu không thì chúng ta học rồi. Bây giờ có từ để hỏi lâu không là như nào? Cách đôn cách đôn đúng rồi, cách chasta là có thường xuyên không. Còn bây giờ hỏi bạn tôi bao lâu rồi? Cách đôn từ đau mình nhà. Cách đôn từ mình đau. Tôi sẽ đau mình nhà. Đó. Đi câu 10 đan sẽ lia tâm Fusikata Skarosa Pagoda. Đúng rồi, vào mùa hè lia tâm Sikda Karosaya Pagoda. Thế bây giờ chị hỏi em nhé, thế em thích mùa nào hả? Sẽ là gì? Hỏi thích mùa nào là Stoto Lubis. Không, Kakaya Pagoda Vam hay là chị biết Naravisa. Kakaya Pagoda. Hỏi cái một đó của Naravisa, Kamu Naravisa Tosto đất. Thích cái gì? Vậy chị sẽ hỏi em là Kakaya Pagoda. Kakaya Pagoda chị biết Naravisa. Мне нравится хорошая погода, tôi thích thời tiết tốt. Мне nравится холодная погода, tôi thích thời tiết lạnh. Мне nравится là chỉ có 6 đúng không ạ? Không, chia cách 6 làm sao được em? Thích thì ai thích là chia cách 3 còn thích ai thì chia cách 3 sau thì chịu 1. Ai thích cơ em, ai thích thì là nhìn lại nhá. Chị biết nравится, вам nравится vậy là кому nравится đúng không? Tôi thích, bạn thích. Мне nравится хорошая погода, мне nравится прохладная погода. Tôi thích thời tiết mát mẻ. Vậy thì cái từ đằng sau đó chị đâu có chia đâu, chị chỉ chia mỗi cái từ ai thích thôi mà. Кому. Rồi bây giờ nói cho chị. Thế còn bây giờ chị nói động từ tôi yêu thích thì chị sẽ dùng động từ любить đã. Любить thì любить thì chị sẽ chia ở cách 4 đúng không? Я люблю хорошую погоду, cách 4. Giống cái thì chúng ta biến thành ую. Я люблю прохладную погоду. Прохлад này hôm trước chúng ta học là mát mẻ đúng không? Nhớ không? Quay lại nào, mỗi hôm chị nhắc lại cho em nhớ học cái từ rồi mình học mình nói luôn. Мне нравится холодную hay là теплую. Tôi thời tiết ấm sẽ là gì? Теплую погоду. Chupluju Bagodu cách 4. Chupluju Bagodu.
Nravisa ai thích cách 3 thì sau là cái tosto cách 1. Còn Lubit thì tại sao nó là tân ngữ, chỉ nó đóng vai trò là tân ngữ, nó tác động lên cái tân ngữ đấy thì nó tân ngữ trực tiếp thì nó chia cách 4 thôi, là dùng cái biến thành u du đó. Còn được thì ta giữ biết. Nếu mà con người thì chúng ta chia như cách 2. Rồi, dальше. Thấy không? Tiếp ngày hôm qua chúng tôi đi đến cho ai ngay nào? Cái này là tổng hợp tất cả các cách. Včera мы хотели к врачу, кошка, dạ vút, cách 2, nó cấp 4 không? Cách 4 Costco ra vút mua được cả Cacoe. Bạn thích món ăn nào? Bluda, món ăn hả? Cacoe Bluda. Bluda. Em cái từ Brit Pachita chia nó tương đương với từ Nravisa, nhưng nó cùng nghĩa thôi, nhưng mà nó khác nhau ở các cách ha. Brit Pachita. Bluda. Nhìn thấy cho cô nhiên này là em sau phải dĩ nhiên chứ. Hay là vì sao? Bởi vì đây là đồ vật cho nên nó không đổi đấy. Dạ. Vậy là em thích đúng không? Camu vậy là gì? Ta Kuta Jeji số nhiều. Đúng rồi. Cái hai. Không, Nravisa, Camu. Ở đây số nhiều là gì? Jeji. Đúng em? Dạ. Ok, tiếp. Con cơ rıb. Skonka rưbười. Đà. Từ cô biểu. Skonka từ rưbười từ cô biểu. Gì môi ô trình ma là son xẻ. Ít mặt trời. Tại vì em biết tại sao chị hay nói em biết từ má là Manoga thì tại sao nó phải chia số nhiều, nhưng mà mặt trời thì nó chỉ có một cái rồi đúng không? Cho nên em chia nó thành số ít, thêm thì số ít giống đực giống chung thì thêm a đằng sau. Thì mỗi ô trên má là rất là ít. Sebabnya eardrum. Sebabnya eardrum begino teruzami. Dorozami. Em ơi, một xíu chị có tin. Dạ. Chị nói nhé, đang cái bạn này hỏi. Em ơi. Rồi, tiếp nào Sebabnya eardrum begino gì em? Âm đi em này đọc là Dorozami. Freedom. Gần với cái gì? Freedom sự chia cồn. Chia cồn. Chia cồn. Есть большой парк. Большой парк. Vừa cái số 6 cái nhiều. Газета. Vừa Газета. Viết về chính trị. Газета. Em học cho chị từ này, politic là nhà chính trị. Politica là chính trị, nói cho chị là politica. Politica. Sau cái đấy rồi em cũng sẽ có môn như thế này. Dù là em học môn gì thì em cũng vẫn phải học lịch sử, em vẫn phải học triết. Trong đó có môn luật hay là chính trị em cũng phải học. Số 10. Sau bên đấy học của nước bên đấy. Các học luật, học triết thì cũng lại nhắc lại học về mấy ông Aristotle rồi thế nào là mấy cái toàn những cái triết lý mà chán. Mấy môn giai chốt hả chị? Tùy em, như chị thì coi nào, triết học là examen không phải giai chốt. Em biết hơn giai chốt rồi hả? Em cũng nghe. Vâng.
Không, nhưng mà tùy trường em. Chị thấy Zachot hay là examen thì nó đều như nhau cả, nó đều tính vào điểm làm thi tùy trường á. Có những trường họ chỉ tính examen thôi, ông tính Zachot, nhưng mà trường của chị đã tính cả Zachot. Nếu mà Zachot em mới đầu có nhiều bạn nên là chủ quan từ đầu cứ nghĩ là Zachot thôi, không học bình thường á. Đến hồi cuối năm đâu có được kết thúc bằng đó đâu, bởi vì cả Zachot cả examen nó tính y như nhau luôn. Bên chị cũng phân là Zachot bây giờ examen, nhưng mà trường chị là tổng kết để xét tốt nghiệp ấy, tính cả Zachot cả examen luôn. A, B gì như nhau cả. Thi bọn chị cũng đi như thế thôi, chỉ có điều là Zachot thì nếu mà nhiều thầy cô dễ thì cô cho mình kiểu automat á, nhưng mà em biết rồi, mình phải học ở trên lớp như thế nào thì mới được automat, còn nếu không thì vẫn thi bình thường thôi. Thi Còn một là thi đã bằng máy examen là thi viết à? hả? Thi bằng máy là thi viết à? Tùy vào môn, ví dụ như là triết học thì bọn chị sẽ thi là thi giữa kỳ các thứ là thi bằng máy, không, bọn chị sẽ có 50% trắc nghiệm và 50% là thi câu tự luận, viết giấy, và sau đó thì giáo đến cuối năm thì thi vấn đáp. Thi giữa kỳ bọn chị là 50% trắc nghiệm, còn 50% là không phải thi vào máy mà bọn chị thi viết. Viết vào giấy, còn cuối năm là thi vấn đáp. Còn ví dụ như là lịch sử thì bọn chị cũng thi vấn đáp thôi, nhưng mà có môn ví dụ như môn như là môn cái môn gì nhỉ, môn chính trị thì bọn chị thi trắc nghiệm trên máy. Viết Thì hả? trắc nghiệm mà em ơi, thi ngữ pháp á, em thấy á, em nhìn vào là em biết những cái câu đơn giản như thế này rồi, câu ngắn á, em bảo biết đáp án nào, em nhìn thấy là em thấy biết nào đáp án nào đúng em chọn luôn. Nhưng mà em làm ví dụ thi mấy cái môn kia em buộc phải có tiếng mà em phải làm nhanh nữa, em đọc cái câu của nó rất là dài, rất là nhiều chữ, em phải làm sao đọc hết, rồi đọc cả các cái variant, những cái đáp án, những cái của nó nữa, làm sao mà chọn. Nhiều khi đọc đề còn chưa kịp hết luôn ấy, nên là cái đấy chị bảo phải chú trọng, nếu mà mình đã chọn rồi là qua rồi là mình mất điểm, mình sai là mình không sửa lại được á. Còn ngữ pháp này thì nó dễ hơn, nhìn nó đỡ rối hơn, cho nên em vào cái em nhìn để biết đâu là bán. Ví dụ như em nhìn vào đây em có thể nhìn ra cái dấu hiệu để em chọn, nhưng mà trong khi mấy cái môn trắc nghiệm mà mấy cái môn lý thuyết đấy thì em chỉ có đọc câu thôi. Đã. Tiếp thôi, làm nốt câu này rồi chị cho nghỉ nào. Câu 10, các chat hỏi thường xuyên, các chat là từ занимаешься sport. Sportem. Đúng rồi, cách 5 đó, các chat. Часто ты занимаешься спортом? Rồi, ok nha. Rồi, hôm nay dừng lại tại đây.